Chào mừng các bạn trở lại với kênh review hoạt hình 3D, cùng mình xem tiếp diễn biến tập tiếp theo của bộ đấu phá thương khung nhé. Khi Tiêu Viêm từ trong hôn mê tỉnh lại, liền cảm thấy đau đớn tận xương tủy. Gian nan mở cặp mắt có chút mơ hồ, đập vào mặt là một mảng không gian rực đỏ. Ánh mắt chợt trợn to, hắn mới nhìn rõ nguyên lai đó là một dòng dung nham nóng chảy chậm rãi lưu động. Nham thạch nóng chảy, ánh mắt tràn đầy sợ hãi, Tiêu Viêm chợt giật mình, nháy mắt phục hồi tinh thần lại. Đảo mắt qua nhìn, hắn kinh ngạc phát hiện, bản thân hắn lúc này lại ở bên trong dòng nham thạch nóng chảy, hơn nữa lại còn ở sâu tận bên dưới. Mặc kệ cao thấp trái phải, tám hướng đều là dung nham nóng chảy rực lửa. Ánh mắt mờ mịt, Tiêu Viêm phát hiện ước chừng cách vị trí của mình một trượng, một đoàn vô hình hỏa diễm cuồng bạo thiêu đốt, mà chính bản thân hắn tựa hồ đang bị vây trong nội thể của đoàn vô hình hỏa diễm này. Dùng sức lắc đầu, đầu óc mơ hồ chậm rãi khôi phục thanh tỉnh, Tiêu Viêm mơ hồ nhớ lại, chính mình giống như bị Vẫn Lạc Tâm Viêm đánh trúng, sau đó mất đi ý thức, giờ sao lại ở đây? Đây là địa phương dưới mặt đất, nơi Vẫn Lạc Tâm Viêm sinh ra, một âm thanh giả nua bỗng ở trong lòng Tiêu Viêm vang lên. "Lão sư, người không sao chứ?" Đang bối rối chợt nghe được thanh âm quen thuộc này, Tiêu Viêm nhất thời như trời hạn gặp mưa, vội vàng hỏi: "Còn có thể chống đỡ một thời gian ngắn?" "Tiểu tử, người bị Vẫn Lạc Tâm Viêm đưa tới nơi này gần nửa tháng thời gian, trong thời gian đó, nó luôn muốn tự luyện hóa ngươi, may mà trong nội thể ngươi có Thanh Liên Địa Tâm Hỏa, mà ngay khi ngươi hôn mê, ta đã vận cốt linh lãnh hỏa giúp ngươi chống đỡ, bất quá lực lượng ta tiêu hao đã quá nhiều, có lẽ sẽ không kiên trì được lâu. Tới khi đó, chỉ còn có thể dựa vào ngươi." Thanh âm Dược lão dồn dập mà hư nhược. Nghe vậy, Tiêu Viêm thoáng giật mình, đảo mắt nhìn quanh mới phát hiện trên cơ thể mình được bao phủ một tầng bạch sâm hỏa diễm, mà bên ngoài đoàn vô hình hỏa diễm giống như một tiểu sa xoay quanh qua lại, tỏa nhiệt khí khủng bố, cho dù được cốt linh lãnh hỏa ngăn cách, vẫn khiến ra Tiêu Viêm truyền đến từng trận liệt phòng kịch liệt. Mà lúc trước chính lại đau đớn tận xương tủy này đã kéo Tiêu Viêm từ hôn mê tỉnh lại. Trong lòng hết sức bối rối, Tiêu Viêm bắt chính mình phải tỉnh táo lại, thanh âm khô khốc hỏi: "Như thế nào mới thoát khỏi nơi này?" Lời vừa dứt, cả hai đều trở nên trầm mặc, một hồi sau, thanh âm có chút chua xót của Dược lão mới vang lên: "Ta cũng không biết. Nơi này nằm sâu trong đại địa, ở đây, lực lượng của Vẫn Lạc Tâm Viêm cơ hồ cuồn cuộn không dứt, trừ phi ta khôi phục thực lực lúc đỉnh phong, có lẽ mới có thể đột phá ra ngoài. Vị trí hiện tại của chúng ta nằm sâu bên trong dòng nham thạch nóng chảy, nếu Vẫn Lạc Tâm Viêm có buông tha ngươi, chỉ sợ ngươi lập tức cũng bị dòng nham thạch nóng chảy này thôn phệ, cho dù ngươi có dị hỏa, sợ rằng cũng không kiên trì được một khắc. Chúng ta lẽ nào chỉ có thể ngồi chờ chết sao?" Thân thể Tiêu Viêm khẽ run lên, lẩm bẩm nói: "Lấy thực lực của Dược lão cũng không có biện pháp thoát khỏi tuyệt cảnh này, há chẳng phải hết hy vọng rồi sao?" Dược lão khẽ thở dài một tiếng: "Không có biện pháp, nếu không có cốt linh lãnh hỏa, có lẽ Tiêu Viêm sớm khi hôn mê đã bị Vẫn Lạc Tâm Viêm thiêu đốt không còn gì rồi." Tiêu Viêm nắm chặt tay, con người màu đen toát lên vẻ không cam lòng, còn nhiều việc hắn còn phải giải quyết, sỉ nhục của Tiêu gia cần hắn rửa sạch, phụ thân mất tích cần hắn tìm lại, còn có, chính hắn đáp ứng với một người con gái rằng khi hắn trở thành cường giả, hắn sẽ tìm đến nàng. "Ta không thể chết ở chỗ này." Lời nói đầy quật cường, chậm rãi từ miệng thanh niên nói ra. Nhiều năm như vậy, mọi cực khổ đều đã nếm qua, nếu lúc này buông tha, há có thể cam chịu sao? Mấy năm khổ tu đã làm thực lực Tiêu Viêm tăng lên, đồng dạng cũng khiến cho tâm trí Tiêu Viêm trở nên quật cường hơn. Ha ha, cảm nhận được dục vọng cầu sinh mãnh liệt trong Tiêu Viêm, Dược lão khẽ cười nói: "Tiểu tử ngươi luôn như vậy, ý chí quật cường. Một khi đã vậy, ta sẽ liều cái mạng già này, giúp ngươi một phần lực. Nhớ kỹ, cốt linh lãnh hỏa của ta có lẽ chỉ có thể kiên trì 3 ngày thời gian nữa. 3 ngày sau, ta sẽ đem toàn bộ lực lượng linh hồn còn sót lại quán chú tất cả cho ngươi. Sau đó, vì lực lượng linh hồn bị khô kiệt ta sẽ lâm vào ngủ say. Việc còn lại, hoàn toàn dựa vào chính ngươi. Hy vọng, sau khi ta thức tỉnh, có thể nhìn thấy ngươi còn đang sống vui vẻ." Tiêu Viêm trầm mặc một hồi, rồi cắn răng khẽ gật đầu, đôi mắt thoáng đỏ, thấp giọng nói: "Lão sư, người yên tâm, đệ tử đã hứa sẽ luyện chế thân thể lại cho người, há có thể chết ở đây sao?" "Ha ha, tiểu tử ngươi, cố gắng tĩnh dưỡng, 3 ngày sau, hết thảy chỉ dựa vào bản thân ngươi a." Dược lão nở một nụ cười, nhẹ giọng nói. Tiêu Viêm gật mạnh đầu, không nói lời nào nữa, khoanh hai chân, vừa muốn bắt đầu tiến hành tu luyện, chợt từ nạp giới đem thanh sắc liên thai lấy ra, thân hình khẽ nhấc, ngồi lên trên. Ngay khi vừa ngồi lên thanh sắc liên thai, cỗ nhiệt khí nóng cháy thẩm thấu khẽ giảm đi nhiều, xem ra dùng liên thai của Thanh Liên Địa Tâm Hỏa ngăn nhiệt khí thật hiệu quả, nhưng cũng thật xa xỉ a. Ta cũng quên ngươi còn có bảo bối này, có liên thai này, có lẽ cơ hội thoát ra sẽ lớn hơn một chút." Cảm nhận được nhiệt khí thoáng giảm bớt, Dược lão cả kinh cười một tiếng, rồi thoáng trầm ngâm nói: "Khi ta ngủ say, nếu ngươi không kiên trì được nữa, hãy đem địa linh đam ăn vào, có thể giúp ngươi chống đỡ thêm một thời gian, vốn tính để khi luyện hóa Vẫn Lạc Tâm Viêm sử dụng, nhưng với tình huống hiện tại, đến tột cùng ai luyện hóa ai cũng chưa chắc đâu." Tiêu Viêm cười khổ, gật đầu, sau đó chậm rãi nhắm mắt lại, bắt đầu hấp thụ năng lượng hỏa thuộc tính tự do xung quanh để khôi phục triệt để suy yếu sau trận đại chiến. Nhìn Tiêu Viêm dần tiến vào trạng thái tu luyện, Dược lão thở dài nhẹ một tiếng: "Tiểu tử này, có lẽ đây là kiếp nạn của ngươi, ta có thể dự cảm nếu ngươi thuận lợi thoát ra, sẽ như kén phá hóa điệp, đến lúc đó ngươi sẽ trở thành cường giả chân chính." Khoảng thời gian từ tràng đại chiến kinh thiên đó đến nay ước chừng nửa tháng hơn, vốn sau đại chiến, nội viện đã thành một mảnh phế tích cũng dần dần chỉnh đốn thay đổi hoàn toàn.
Sau đợt đó thiên phần luyện khí tháp được mở trở lại, hơn nữa khiến mọi người kinh hỉ hơn là hiệu quả tốc độ tu luyện tăng lên nhiều. Tu hoạch này làm cho cả đại trưởng lão Tô Thiên và mọi người kinh hỉ không thôi, nhưng khi bọn họ nghĩ đến chôn sâu dưới tháp có tro cốt của một thanh niên, khiến tâm tình kinh hỉ dần trở nên nguội lạnh. Đại chiến tuy đã qua đi, đối với Tô Thiên trưởng lão và mọi người, cái tên của người thanh niên đó là một ký ức khó quên. Có lẽ, nhiều năm sau, đệ tử tốt nghiệp sẽ trở thành cường giả một phương, nhưng vẫn như cụ nhớ tới một đạo nhân ảnh trong tràng đại chiến kinh thiên tại Già Nam học viên, hắn đã cứu vớt bọn họ. Mất đi Tiêu Viêm, toàn bản môn bao phủ bởi một tầng không khí ảm đạm, nhưng thế lực của thực lực này như một khối tuyết cầu, càng lúc càng lớn. Tuy mất đi thủ lĩnh Tiêu Viêm, nhưng ngay sau đó Từ Nhiên tuyên bố gia nhập bản môn, khiến cho thế lực thành lập chưa đến một năm có thể cùng thế lực của Lâm Tu Nhai cùng Liễu Kình so kè. Thời gian trôi qua, bản môn từ một thế lực yếu giờ có thể ngạo nghễ trên đỉnh các thế lực ở nội viện, không bất kỳ thế lực nào có thể chống đỡ được. Đương nhiên, Tiêu Viêm mất đi, bản môn tự nhiên sẽ do đám người Ngô Hạo, Hổ gia trưởng quản, bất quá họ thủy chung chỉ là phó thủ lĩnh, mỗi thành viên gia nhập bản môn đều biết rằng, chân chính thủ lĩnh bản môn chính là vị anh hùng đã cứu vớt nội viện khỏi kiếp nạn, Tiêu Viêm. Thời gian vẫn theo quy luật trôi đi, có lẽ nhiều năm sau, có người sẽ quên tên đạo sư của học viện, bất quá cái tên đó lại là dấu ấn khó quên trong lòng bọn họ. Thiên phần luyện khí thấp tầng thứ 8, một đám lão giả thân phận cực cao bên trong học viện đang vây quanh một lão giả ngồi xe lăn, tóc trắng xõa, bộ dạng hết sức già nua. Đại trưởng lão, theo phân phó của ngài, chúng tôi đã phong bế đường vào tầng cuối cùng của đại môn và đem phong ấn, không cho bất luận kẻ nào tiến vào. Một lão giả đứng trước lão giả ngồi xe lăn hơi khom người, cung kính nói. Nghe xưng hô này, lẽ nào Bạch Phát lão giả chính là Tô Thiên đại trưởng lão, nhưng xem bộ dạng lúc này so với trước kia có vẻ già hơn rất nhiều, nếu không có đôi mắt thi thoảng lóe lên hàn mang sắc bén, thì ai cũng nghĩ hắn chỉ là lão nhân bình thường. Lai lịch đám hắc sắc vực cường giả tham gia tập kích nội viện đều đã điều tra xong rồi à? Mục Quang tạm ngừng nhìn trên cánh cửa đen, thanh âm Tô Thiên khàn khàn chậm rãi vang lên. Toàn bộ đã điều tra xong, phân phó xuống, 1 tháng sau, tập trung nhân thủ, đám người mang tới sỉ nhục cho nội viện, cần từ bọn chúng đòi lại toàn bộ. Phất tay, Tô Thiên lạnh lùng nói. Vâng, các vị trưởng lão đồng thanh nói, trong mắt hiện lên sự phẫn nộ. Ngày đó, đám hắc sắc vực cường giả đột nhiên tập kích, hiện giờ tin này không chỉ truyền khắp hắc sắc vực, mà đã truyền khắp trên đại lục. Nếu sỉ nhục này không trả, ngày sau liệu Già Nam học viện có thể tại đây hào hào sống yên ổn? Chậm rãi gật đầu, sắc mặt Tô Thiên bỗng nhiên đạm mạc như băng tuyết tan chảy, 10 ngón tay nhăn nheo nhẹ nhàng giao nhau, lẩm bẩm nói, các ngươi nói xem hắn liệu còn sống không? Mọi người nhìn nhau, đều không dám mở miệng, bị Vẫn Lạc Tâm Viêm thôn phệ không những thể còn bị kéo xuống sâu bên trong đại địa, cho dù là cường giả đấu tông, chỉ sợ cũng lành ít dữ nhiều. Như hiểu suy nghĩ trong lòng mọi người, Tô Thiên thở dài nhẹ một hơi, nghe nói nhị ca của Tiêu Viêm đã từng đến Già Nam học viện, tựa hồ sau đó đi hắc sắc vực, phái người điều tra một chút, âm thầm bảo hộ, coi như trả một phần nhỏ nhân tình cho tiểu gia hỏa kia. Nói xong, Tô Thiên vung tay lên, xe lăn tự động xoay người, mang theo thanh âm nhỏ, chậm rãi biến mất trong bóng tối. Nhìn bóng lưng Tô Thiên dần tiêu thất, các vị trưởng lão thở dài một tiếng, ánh mắt hướng về cánh cửa đen, hơi khom người rồi chợt lui ra. Tại nơi bọn họ lui bước, nơi không người nào biết, tại địa phương sâu dưới đất ngay chân bọn họ, thanh niên bên ngoài một thân sâm bạch hỏa diễm, đang lặng yên chịu đựng giày vò cùng ma luyện. Có lẽ bất luận kẻ nào đều không biết, tại sâu bên trong dòng nham thạch nóng chảy, thanh niên đang trong sự hủy diệt hung bạo không ngừng giãy giụa. Đến tột cùng có thể phá kén thành điệp, hay hóa thành cho bụi hay không thì không ai biết. Bởi vì, nơi đây là một tử địa, Tiêu Viêm từ trong trạng thái tu luyện bừng tỉnh, chính là do trong đầu vang lên một thanh âm già nua mỏng manh. Nghe được thanh âm kia, Tiêu Viêm đôi mắt nhắm chặt cũng liền chậm rãi mở, liếc mắt nhìn thân thể sâm bạch hỏa diễm phía trên càng thêm hư bạc, trong lòng không khỏi hơi trầm xuống. Tiểu tử, ta đã sắp tới cực hạn, như cảm ứng được Tiêu Viêm thức tỉnh, tiếng thở dài của Dược lão chậm rãi vang lên. Tiêu Viêm khẽ gật đầu, nhẹ giọng nói, lão sư đã vất vả rồi. Ha ha, Dược lão cười cười, tiếng cười thấp dần, khó có thể che giấu suy yếu, thời gian tiếp theo, ngươi phải tự mình chống đỡ luyện hóa Vẫn Lạc Tâm Viêm, thật hy vọng ngươi có thể sống sót qua được. Tiêu Viêm im lặng, lát sau mới cười khổ nói, con sẽ làm hết khả năng mình có, còn thành hay không là do số trời. Loại tình huống này ngay cả Dược lão cũng không cảm giác được ít nhiều cơ hội sinh tồn trong tuyệt cảnh, Tiêu Viêm cho dù là người lạc quan, nhưng là đối với chuyện này cũng không dám ôm kỳ vọng quá lớn, hiện tại hắn có thể làm, chỉ duy nhất là đem hết toàn lực sử dụng, khiến cho việc luyện hóa Vẫn Lạc Tâm Viêm kiên trì thêm một ít thời gian. Dược lão cũng là lâm vào trầm ngâm, hắn cũng rõ ràng, lúc ngủ say này đây sẽ trở thành một loại vĩnh biệt, linh hồn tuy có thể trốn vào bên trong giới chi đặc thù do hắn tạo ra, bất quá Vẫn Lạc Tâm Viêm vừa vặn lại là khắc chế hắn, bị loại hỏa diễm này thiêu đốt, cho dù là linh hồn, cũng là chỉ có kết cục hủy thành hư vô. Trong lúc Dược lão đang trầm ngâm, Tiêu Viêm hơi hơi ngẩng đầu, ánh mắt quét qua đoàn hỏa diễm cực đại vô hình, khó có thể tưởng tượng, hỏa diễm này thậm chí còn có linh trí của mình. Lúc Tiêu Viêm nhìn qua, nơi nào đó trong đoàn hỏa diễm vô hình, 2 điểm lục mang bén nhọn hiện lên, giống như một đôi đồng tử mắt, tham lam nhìn phương vị chỗ Tiêu Viêm, lục mang hơi hơi chợt lóe, liền có thêm một đoàn hỏa diễm vô hình thật lớn hiện lên, cuối cùng dính bám vào sâm bạch hỏa diễm như ẩn như hiện bao bọc bên ngoài Tiêu Viêm, đem nó đốt cháy, ăn mòn. "Tiểu tử, chuẩn bị đi." Thanh âm Dược lão than nhẹ đột nhiên vang lên, Tiêu Viêm biết, Dược lão đã tới cực hạn,
kế tiếp chính là phải dựa vào chính mình đây. Khóe miệng hiện một chút chua xót, chợt thở ra một hơi thật sâu, Tiêu Viêm thủ ấn vừa động, thanh hỏa trong cơ thể theo kinh mạch bắt đầu khởi động, cuối cùng chậm rãi thẩm thấu ra, đem thân thể toàn bộ bao bọc vào. Theo thanh liên địa tâm hỏa hiện lên, sâm bạch hỏa diễm bên vòng ngoài càng lúc càng mờ nhạt, một lát sau, rốt cuộc là đột ngột biến mất, mà theo nó biến mất, bên ngoài một tầng ngọn lửa vô hình cấp tốc dũng mãnh tiến vào, vừa muốn đem người bên trong đốt cháy, thì bị một đoàn thanh hỏa ngăn cản lại. Tiểu tử kia, kế tiếp liền phải dựa vào chính ngươi, hy vọng ngươi có thể thuận lợi sống sót qua, mệnh thầy trò chúng ta đều đặt tất cả trên tay ngươi. Dược lão thanh âm suy yếu càng lúc càng mờ nhạt, một lát sau, rốt cục hoàn toàn biến mất. Mà theo thanh âm dược lão tiêu biến, Tiêu Viêm có thể cảm giác được ý thức dược lão đang trong cơ thể mình bay nhanh ra, mà ngay khi ý thức hoàn toàn rời khỏi chốc lát, một cỗ lực lượng hùng hồn lặng yên từ trong cơ thể trào ra, làm Tiêu Viêm khí thế tăng vọt rất nhiều. Lão sư, đệ tử sẽ không làm người thất vọng. Cảm thụ được cỗ lực lượng hùng hồn kia tràn đầy, Tiêu Viêm cắn chặt môi, đôi mắt phiếm đỏ lên, hắn rõ ràng, đó là dược lão đem toàn bộ lực lượng còn sót lại cho hắn, mà bản thân mình, vì linh hồn lực lượng khô kiệt, lại lần nữa trốn vào trong giới chỉ, lâm vào ngủ say. Tiếp nhận công việc lúc trước của dược lão, Tiêu Viêm mới hiểu được, cùng vẫn Lạc Tâm Viêm đối kháng tiêu hao lực lượng khổng lồ như thế nào, hơn nữa, có lẽ là bởi hắn cùng dược lão thực lực chênh lệch, tuy rằng thanh liên địa tâm hỏa cùng cốt linh lãnh hỏa đều là dị hỏa, bất quá khi Tiêu Viêm dùng hai loại hỏa diễm che chở, lại là chênh lệch không nhỏ. Lúc trước dược lão thi triển cốt linh lãnh hỏa, tuy rằng vẫn như cũ làm Tiêu Viêm cảm thụ được một ít phòng, bất quá cũng không phải không nhẫn nhịn chịu được, nhưng hiện tại là Tiêu Viêm phải dựa vào chính mình để chống đỡ vẫn Lạc Tâm Viêm, cảm giác nóng cháy kia lại là sâu sắc hơn nhiều, thậm chí, y phục trên thân thể, dưới sức nóng kia bị nướng giòn, thậm chí một lần Tiêu Viêm thân thể mấp máy một chút, thế nhưng nó lại ầm ầm bạo liệt thành một đống bột phấn lớn, lưu lại một thể trống trơn ngồi xếp bằng trên đài sen. Khuôn mặt run rẩy, lạnh khí nhẹ nhẹ không ngừng từ trong hàm răng Tiêu Viêm lan ra, làn da trắng đều là vì nóng mà trở nên hồng nhuận, thậm chí lỗ chân lông còn lặng lẽ chảy ra một ít mồ hôi, nhìn qua có chút dọa người. Mạnh mẽ áp chế cảm giác nóng phỏng, Tiêu Viêm gian nan từ trong nạp giới lấy ra một lọ hồi khí đan, sau đó nhét toàn bộ vào trong miệng, thân thể bị vẫn Lạc Tâm Viêm vây quanh, chung quanh tuy như cũ vẫn có hỏa nguyên tố phiêu đãng, bất quá bị vẫn Lạc Tâm Viêm khống chế, lại là khó hấp thụ, cho nên Tiêu Viêm muốn kiên trì lâu hơn, chỉ có thể sử dụng đan dược. Không nghĩ tới vẫn Lạc Tâm Viêm đáng sợ như thế này, khó trách ngay cả lão sư cũng kiêng kỵ không thôi, bất quá nếu tiêu hao như vậy, ta chỉ sợ ngay cả một vòng thời gian đều cũng kiên trì không được. Trong miệng bị đan dược lấp đầy, Tiêu Viêm nhìn bên ngoài tựa hồ như có vô cùng vô tận vô hình hỏa diễm, trong lòng nổi lên một mảnh chua xót, quả nhiên là tuyệt cảnh trên trời không cửa thoát, dưới đất hết đường chạy. Xem ra chỉ có thể chờ mong kỳ tích xuất hiện. Môi khô ran hơi run run, cảm thụ được cảm giác phòng gần như tra tấn này, hồi lâu sau, Tiêu Viêm mới chậm rãi hướng mắt lên, hắn thôi dốc hết toàn lực, kế tiếp, sống hay chết, đều dựa vào số trời. Thế giới nham thạch nóng chảy dài vô tận, không có khái niệm thời gian, mà ở cái loại chịu đựng tra tấn này, Tiêu Viêm cũng không chia ra nửa điểm tâm tư đi chú ý thời gian trôi qua, hắn chỉ biết là chính mình tựa hồ tùy thời đều bị thiêu đốt, giống như y bào kia, hóa thành một chùm bột phấn, biến mất tại thế giới nham thạch nóng chảy này. Bị dày vò đến bực này, Tiêu Viêm sâu trong nội tâm cũng là nảy lên một trận cô độc, thế giới nham thạch nóng chảy này, trừ bỏ tiếng dòng suối nham thạch chảy, còn lại cả nửa điểm thanh âm cũng không có, khắp thế giới phảng phất như bị ngăn cách, cái loại trong thiên địa mờ mịt cô độc này, trầm ngâm, khi Tiêu Viêm chịu đủ sức nóng tra tấn, hắn lại lần nữa cảm nhận được tâm hồn mệt mỏi cùng mờ mịt. Có lẽ nếu như vậy quá lâu, hắn sẽ quên mất yết hầu chấn động phát ra thanh âm êm tai như thế nào, thậm chí, có lẽ hắn còn có thể quên mất thân phận nhân loại của chính mình, thiên địa tịch liêu, cô độc, xâm nhập sâu trong cốt tủy, không xua đi được. Tiêu Viêm cũng không biết đã kiên trì bao lâu thời gian, theo thời gian trôi qua, hắn còn có thể cảm giác được ngoại giới càng thêm nóng cháy, bất quá cũng may, trải qua bị nướng như thế, thân thể hắn tựa hồ cũng mơ hồ xuất hiện một ít hỏa kháng tính, bởi vậy cái loại cảm giác nóng cháy không ngừng này mới không làm hắn nổi điên. Vẫn Lạc Tâm Viêm có được linh trí, tựa hồ kiên nhẫn còn hơn xa nhân loại khó có thể sánh bằng, ngẫm lại cũng phải, ở loại địa phương như vậy nhiều năm tháng, không có tính nhẫn này tốt mới là kỳ quái, mà cũng bởi vậy, nó vẫn chưa lựa chọn dùng phương thức mãnh liệt trong thời gian ngắn giải quyết Tiêu Viêm, mà là lựa chọn loại châm hỏa luyện hóa, bất quá loại thông thả luyện hóa này, lại làm cho Tiêu Viêm chân chính cảm nhận được cái gì gọi là cảm giác sống không bằng chết. Trong lúc Vẫn Lạc Tâm Viêm cuồn cuộn không ngừng nướng cháy, cả người Tiêu Viêm đều vì vậy mà lâm vào một trạng thái mơ hồ, hắn chỉ có thể vô thức điều động thanh hỏa trong cơ thể không ngừng chống đỡ, sau đó lại vô thức hấp thu năng lượng ít ỏi xung quanh, bổ sung cho bản thân. Bất quá vô thức như vậy, Tiêu Viêm mơ hồ cảm giác được chính mình thao túng dị hỏa càng thêm thuần thục, nhưng trừ bỏ chuyện hắn có thể tiết kiệm được một chút tiêu hao dị hỏa ra, tựa hồ cũng không thể làm xuất hiện đường sống. Dựa theo tình hình này mà tính, có lẽ không bao lâu thời gian nữa, Tiêu Viêm sẽ hoàn toàn bị luyện hóa, mà thanh liên địa tâm hỏa trong cơ thể cũng sẽ bị Vẫn Lạc Tâm Viêm cắn nuốt. Gian nan kiên cường, tại đây thế giới không có khái niệm thời gian, không biết đã duy trì được bao lâu, có lẽ là 2 ngày, 1 tuần, nửa tháng, vài tháng. Một khắc, đem Tiêu Viêm từ trong trạng thái mơ hồ bừng tỉnh, là từ trên cánh tay truyền đến từng trận cảm giác ôn nhu lành lạnh, cỗ cảm giác này, giống như là đất khô hạn lâu năm đột nhiên gặp mưa to tầm tã, làm Tiêu Viêm cả người linh hồn đều run lên, chợt mở hai mắt, đầu nghiêng qua, chợt nhìn thấy thất thải thôn tiên mãng, không biết đã bị quên lãng bao lâu quấn trên cánh tay. Thôn tiên mãng, đầu óc hỗn độn liền hồi phục một ít thanh tỉnh,
Tiêu Viêm tinh thần run lên, kinh hỉ thất thanh kêu lên, có lẽ chính hắn cũng chưa nhận thấy được, thanh âm này so với trước kia đã trở nên khô khốc khàn khàn hơn rất nhiều. Tại địa phương mà sự cô độc có thể làm cho người ta nổi điên, đột nhiên thấy một thứ có thể cùng mình trò chuyện gì đó, có thể tưởng tượng Tiêu Viêm giờ phút này tâm tình kích động ra sao. Bất quá, trong khi kích động mãnh liệt, Tiêu Viêm ánh mắt đảo qua đôi xà đồng đẹp đẽ kia, trong lòng lại đột nhiên lay động, giờ phút này, sau đôi mắt kia không ngừng biến ảo nhan sắc, khi thì lạnh như băng, khi thì tràn ngập sinh cơ, hiển nhiên lúc này hai linh hồn trong cơ thể tựa hồ đang kịch liệt tranh đoạt quyền khống chế thân thể. Đối với sự tranh đoạt này, Tiêu Viêm cũng không có biện pháp, cho nên chỉ có thể trơ mắt nhìn. Tranh đoạt rằng co chừng 10 phút, chợt, một đạo thất thải quang mang từ trong cơ thể Thôn Thiên Mãng trào ra, đuôi sau người hung hăng vung, thân hình thật nhỏ trực tiếp bạo bắn ra, chợt bay thoát khỏi phạm vi thanh hỏa đang bao bọc Tiêu Viêm. Thôn Thiên Mãng ra khỏi bao bọc của Thanh Liên Địa Tâm Hỏa, vẫn Lạc Tâm Viêm tự do bên ngoài nhanh chóng đánh tới, nhưng mà ngay tại lúc sắp đến thân thể, Thôn Thiên Mãng đột nhiên tại thất thải quang mang bên dưới cấp tốc lao lên, chợt, một khối thân thể hoàn mỹ mềm mại như bạch ngọc, chậm rãi xuất hiện trước mắt Tiêu Viêm. Nhìn mỹ nhân đẹp đẽ kia hiện lên, tim Tiêu Viêm chậm rãi trầm xuống. Xuất hiện trước mặt Tiêu Viêm là một mỹ nhân tràn đầy dụ hoặc, thân như bạch ngọc, đủ để vô số nam nhân trở nên điên cuồng. Nếu mỹ nhân âm lãnh tựa băng xương kia gương mặt chỉ cần thêm ít điểm nhân tình, vậy càng hoàn mỹ. Đương nhiên, bất kể mỹ nhân trước mặt có hoàn mỹ thế nào đi chăng nữa, đối với Tiêu Viêm mà nói thì đây không phải là vấn đề gì tốt. Dù sao nữ nhân này thực sự quá khủng bố, mặc dù cùng nàng ta có ước định, nhưng Mỹ Đỗ Toa nữ vương này hỉ nộ bất thường, Tiêu Viêm trong lòng thủy chung có chút cảnh giác. Mỹ Đỗ Toa nữ vương vừa hiện nhân hình, vẫn Lạc Tâm Viêm như phát giác ra, một đoàn vô hình hỏa diễm đột ngột xuất hiện, hướng người trước mặt tỏa ra nhiệt khí nóng cháy kinh khủng, cho dù lấy thực lực của Mỹ Đỗ Toa nữ vương, sắc mặt cũng thoáng có chút biến hóa. Cánh tay nhỏ nhẹ vẫy, thất thải quang mang như ngọc từ trong nội thể Mỹ Đỗ Toa nữ vương bạo dũng xuất ra, cùng với vô hình hỏa diễm ngạnh đỡ. Mặc dù nàng không có dị hỏa, nhưng chỉ bằng thực lực cường hãn của nàng, cho dù vẫn Lạc Tâm Viêm có muốn luyện hóa nàng sợ cũng chẳng dễ dàng gì. Đem vô hình hỏa diễm ngăn chờ đằng sau, Mỹ Đỗ Toa nữ vương lúc này mới cảm nhận rõ hoàn cảnh lúc này của mình có chút không đúng, ánh mắt thoáng đảo quanh, nhìn thấy vẫn Lạc Tâm Viêm cùng với Vô Tận dung nham nóng chảy, đôi mi nhất thời dựng lên, ánh mắt nàng dừng ở vẫn Lạc Tâm Viêm đang bao quanh bên ngoài, sắc mặt vốn lãnh đạm bỗng trở nên khó coi, dị hỏa. Ha ha, nữ vương bệ hạ, thật sự xin lỗi, ta dĩ nhiên lại quên mất ngài. Một tiếng cười chậm rãi vang lên, Mỹ Đỗ Toa nữ vương chậm rãi đem ánh mắt tràn đầy dụ hoặc hướng về phía Tiêu Viêm đang ngồi xếp bằng trên thanh liên thai. Gương mặt diễm lệ bỗng trở nên âm lãnh, đối với tên luôn lấy Thôn Thiên Mãng ra để áp chế nàng không có nhiều hào cảm. Nhận thấy ánh mắt Mỹ Đỗ Toa nữ vương thoáng trở nên băng lãnh, Tiêu Viêm khẽ nhích người về phía sau. Đối với nữ nhân này, hắn có chút kiêng kỵ, trước kia có Dược lão còn không lo lắng, nhưng giờ Dược lão đang lâm vào ngủ say, nếu nàng ta đối với mình có điểm bất lợi, thật không có cách nào phản kháng. Khuôn mặt Mỹ Đỗ Toa nữ vương tựa bạch ngọc, thân thể thì hoàn mỹ mềm mại, cho dù biết rõ chỉ cần trong nháy mắt, mỹ nữ xà nhân này có thể làm người ta chết trong nháy mắt, nhưng dưới tiểu phúc Tiêu Viêm vẫn dâng lên một đoàn tà hỏa, nữ nhân này, quả thực chính là khắc tinh của tất cả nam nhân, gương mặt như thượng tiên kiệt tác, không chút tì vết, hơn nữa cực kỳ lãnh diễm, làm cho lòng người trở nên ngứa ngáy. Nam nhân đều như thế, biết rõ không thể động tới, nhưng hết lần này đến lần khác đều muốn lao vào. Mỹ nhân như ngọc, mỹ hoặc thiên thanh, yêu mỹ thiên hạ, mỹ nhân trước mặt này, tựa hồ đánh giá như vậy cũng là không quá đáng. Tiêu Viêm đem ánh mắt có chút lưu luyến đó nhanh chóng rời đi chỗ khác, bất quá lại không tránh khỏi cảm ứng của Mỹ Đỗ Toa nữ vương, đôi môi hồng nhuận lập tức khởi một phiếm lạnh ý, ngươi nhìn cái gì? Tiêu Viêm cười khan một tiếng, không dám đối lại, ai biết nữ nhân hỉ nộ bất thường này, có thể mang mình giải quyết ngay tại chỗ. Nơi đây là nơi nào? Liền tại thân thể mềm mại của Mỹ Đỗ Toa nữ vương hòa thành một bộ hồng sắc y phục, ngọc chỉ thon dài gạt mái tóc đang phiêu tán trên trán, nàng nhàn nhạt hỏi. Tiêu Viêm lắc lắc đầu, chần chờ một lúc, rồi đem tình huống giản lược đi kể lại, nhưng khi đang nói tới thời điểm cuối cùng, Tiêu Viêm thấy Mỹ Đỗ Toa nữ vương chậm rãi dựng đôi mày liễu, lập tức thanh âm từ từ nhỏ lại. Ta thật hối hận lúc đầu không trực tiếp giết ngươi. Mỹ Đỗ Toa nữ vương liền nói, cả người run lên, người này dĩ nhiên đem mình tới cái địa phương này, nơi này cơ hồ là tử cảnh, tuy nàng thực lực siêu cường, nhưng lần trước lấy Thanh Liên Địa Tâm Hỏa để tiến hóa, nàng đối với loại hỏa diễm này có chút cảm giác sợ hãi. Nhưng nàng thật không nghĩ rằng, tên khống chế bản thể nàng lại tự nhiên đem nàng đến một địa phương thâm sâu này, hơn nữa bên ngoài còn có một dị hỏa có linh trí, đang nhìn họ với đôi mắt đầy tham lam. Tiêu Viêm xấu hổ cười, cẩn thận nói, ta cũng không nghĩ ra, nữ vương điện hạ, ngài xem, chúng ta giờ này nói gì cũng vô dụng, không bằng liên thủ đột phá vẫn Lạc Tâm Viêm, sau đó chạy trốn, như thế nào? Mỹ Đỗ Toa nữ vương mặt cười đầy âm lãnh, đôi mắt nhìn chằm chằm vẫn Lạc Tâm Viêm, một lát sau, bàn tay vung lên, một đạo thất thải năng lượng bạo ra, ầm ầm nện lên trên hỏa diễm, công kích hung hãn bậc này, ngoại trừ khiến vẫn Lạc Tâm Viêm rung lên một hồi, tựa hồ không có bao nhiêu tác dụng. Nhìn công kích của mình tựa hồ không có nửa điểm hiệu quả, gương mặt lạnh lùng của Mỹ Đỗ Toa nữ vương trở nên ngưng trọng, một kích vừa rồi tuy không xuất toàn lực nhưng cũng không thể xem thường, không nghĩ tới không có nửa điểm hiệu quả. Nơi này là địa phương vẫn Lạc Tâm Viêm sinh ra, ở nơi này cơ hồ năng lượng của nó cuồn cuộn không ngừng, muốn đột phá không phải dễ dàng. Tiêu Viêm một bên nhìn Mỹ Đỗ Toa nữ vương động thủ, lên tiếng nói.
Mỹ Đỗ Toa nữ vương mày liễu dựng lên, vừa định mở miệng mắng một câu. Vẫn Lạc Tâm Viêm đột nhiên bị công kích, tựa hồ có chút phẫn nộ, một đoàn vô hình hỏa diễm cấp tốc hiện ra, hướng về phía Mỹ Đỗ Toa nữ vương vây lại, bị nhiệt khí nóng chảy khủng bố của vô hình hỏa diễm thiêu đốt, thất thải quang mang bên ngoài tựa hồ có chút hư bạc. Đấu khí bên ngoài bị thiêu đốt trở nên hư bạc, Mỹ Đỗ Toa nữ vương tựa hồ cảm nhận được, mặt cười biến đổi, đôi tay đột nhiên kết một ấn kết kỳ dị, một vòng thất thải quang mang liền bạo ra, hướng vô hình hỏa diễm bắn tới. Ngươi, cho dù chúng ta liên thủ cũng không đột phá được dị hỏa này, lần thứ hai rằng có với hỏa diễm một hồi, Mỹ Đỗ Toa nữ vương cuối cùng cũng biết đây không phải kế lâu dài, đôi môi đỏ mộng chuyển hướng về phía Tiêu Viêm, quát lanh. Lão sư đã ngủ say, Tiêu Viêm cười khổ nói. Đáng chết, nghe vậy, Mỹ Đỗ Toa nữ vương nộ hỏa càng đại thịnh, xem bộ dạng, tựa hồ hận không thể một trường giết chết Tiêu Viêm. Giết ta người cũng không thể thoát được, tới mức này, Tiêu Viêm cũng không ngại có chọc giận nữ nhân này hay không, than thở nói. Hiểm cảnh gì mà bổn vương chưa gặp qua, dị hỏa này muốn lưu ta lại, cũng không phải dễ dàng. Mỹ Đỗ Toa nữ vương cười lạnh một tiếng, thân hình vừa động, liền như quỷ mị xuất hiện tại ranh giới với hỏa diễm, bàn tay vung lên, kình phong cấp tốc nổi lên, hung hăng nện vào Vẫn Lạc Tâm Viêm. Âm thanh trầm thấp vang lên quanh khu vực làm Tiêu Viêm trên trán có chút toát mồ hôi, nữ nhân này mà đánh vỡ phong tỏa của Vẫn Lạc Tâm Viêm thì sợ rằng biển nham thạch bên ngoài sẽ chảy vào. Nàng ta có thể không sợ, nhưng bằng thực lực của hắn, khẳng định chống đỡ không được bao lâu. Kình khí kinh thiên nện lên phía trên hỏa diễm, một chấn động bắt đầu rung lên, một vệt nứt hiện ra, nhưng lại giống như quả cầu cao su, ngay khi Mỹ Đỗ Toa nữ vương rút tay lùi lại, liền chậm rãi phục hồi như cũ. Tại địa phương này, Vẫn Lạc Tâm Viêm đích xác sở hữu một nguồn năng lượng không bao giờ cạn. Một kích như vậy dĩ nhiên không đem lại một chút hiệu quả, gương mặt của Mỹ Đỗ Toa nữ vương cuối cùng cũng trở nên hết sức nghiêm trọng, hiểm cảnh lúc này của nàng còn khó khăn hơn so với tưởng tượng rất nhiều. Bổn vương không tin không phá được ngươi. Gương mặt lãnh diễm động nhân hiện lên một chút sát khí, song trường Mỹ Đỗ Toa nữ vương lại lần nữa quang mang đại thịnh, đang định phát ra công kích tiếp theo thì Vẫn Lạc Tâm Viêm thanh âm tràn ngập nộ khí vang lên, tại Tiêu Viêm cùng Mỹ Đỗ Toa nữ vương vang vọng. Nhìn biến hóa của Vẫn Lạc Tâm Viêm, Tiêu Viêm nhất thời trầm xuống, nữ nhân ngu xuẩn này tựa hồ đã đem nó chọc tức mất rồi. Đôi mắt Mỹ Đỗ Toa nữ vương tràn ngập sát khí cùng băng lãnh nhìn chằm chằm hai điểm u quang, vừa muốn động thủ, gương mặt đột nhiên biến đổi. Gương mặt vốn trắng nõn có điểm thêm một trận hồng nhuận khác thường, bạch vụ nhẹ nhẹ từ nội thể nàng thẩm thấu ra. Đáng chết, đến tột cùng là vật gì? Nó tiến nhập nội thể ta khi nào? Bàn tay đặt lên tim, Mỹ Đỗ Toa nữ vương nghiến chặt răng, đấu khí trong cơ thể như núi lửa bạo phát, từng đoàn hỏa diễm đột nhiên xuất hiện trong nội thể, đoàn đoàn vây quanh. Sắc mặt hồng nhuận của Mỹ Đỗ Toa nữ vương hiện lên ánh mắt kinh ngạc. Một lát sau, Tiêu Viêm tựa hồ hiểu ra điều gì đó, trong lòng thầm kêu không ổn một tiếng, trong nháy mắt thanh âm hạ xuống, Tiêu Viêm liền cảm nhận được có một đoàn tâm hỏa cực kỳ nóng cháy đột nhiên trong nội thể xuất hiện. Đoàn tâm hỏa này dày đặc và cực kỳ cường đại, cơ hồ trong nháy mắt liền bao phủ trên mỗi bộ phận trong cơ thể Tiêu Viêm. Dường như lúc này Tiêu Viêm cảm thấy toàn bộ thân thể như một lò luyện đan nóng cháy vậy, bên ngoài ngăn trở của thanh hoa tựa hồ không còn một chút tác dụng, bởi vì nhiệt khí đang từ trong nội thể Tiêu Viêm khuếch tán ra. Lần này thật muốn xong đời rồi, cảm nhận được sự đau đớn kịch liệt như kim chích, Tiêu Viêm không ngừng cười khổ, hắn có thể cảm nhận được nhiệt khí trong cơ thể càng lúc càng nóng cháy. Dựa theo tình huống này, không lâu sau thân thể hắn sẽ từ từ bị dung hóa. Hỏa diễm đáng chết này, nhiệt khí trong cơ thể càng lúc càng cao làm cho đầu óc Tiêu Viêm trở nên hỗn độn. Đột nhiên một tiếng thét chói tai vang lên, Tiêu Viêm cố mở hai mắt ra, liền nhìn thấy Mỹ Đỗ Toa nữ vương đang ôm đầu, vẻ mặt thống khổ, hơn nữa cách đỉnh đầu nửa bàn tay, hai đạo nhân ảnh và xà ảnh có chút hư ảo, đang bị vô hình hỏa diễm không ngừng thiêu đốt. Nữ nhân ngu ngốc này, chẳng lẽ không biết Vẫn Lạc Tâm Viêm đối với linh hồn thể có thể tạo ra thương tổn cực đại sao? Linh hồn hỏa diễm tuy không thể chiếm cứ thân thể, nhưng có thể trực tiếp thiêu đốt linh hồn. Nếu linh hồn của Mỹ Đỗ Toa nữ vương hoàn toàn chiếm cứ thân thể Thôn Thiên Mãng, Vẫn Lạc Tâm Viêm dù đối với linh hồn có đặc thù, thương tổn tự nhiên cũng vô dụng, mà bằng với thực lực của nàng, cho dù không đột phá được phong tỏa nhưng Vẫn Lạc Tâm Viêm muốn luyện hóa nàng cũng là việc cực kỳ khó khăn. Chẳng qua thật đáng tiếc, xảo ngộ thế nào, bất kể là Thôn Thiên Mãng hay Mỹ Đỗ Toa nữ vương, đối với thân thể này cũng không hoàn toàn khống chế. Bởi vậy lần này cơ hồ nàng thật sự gặp khắc tinh chân chính. Tại lúc Vẫn Lạc Tâm Viêm ra sức luyện hóa, Tiêu Viêm cùng Mỹ Đỗ Toa nữ vương, thật chân chính đã tiến nhập sinh tử chi môn. Lần này, trong cơ thể Tiêu Viêm đã xuất hiện tâm hỏa, so với khi tiếp nhận Vẫn Lạc Tâm Viêm bổn nguyên để luyện thể, cường độ tâm hỏa lúc đó kém hơn bây giờ rất nhiều lần. Khuôn mặt bởi vì sung huyết mà có chút phát tím, trên da Tiêu Viêm không ngừng bốc lên làn hơi nước, từ trong cơ thể tỏa ra nhiệt độ rất cao như có thể đem tất cả mọi thứ xung quanh đó hòa tan hết, có thể tưởng tượng rằng bên cạnh Tiêu Viêm có hai cái lò nướng. Nếu không phải bản thân Tiêu Viêm nắm giữ dị hỏa, đối với ngọn lửa này có một chút kháng tính, hơn nữa lúc trước cũng đã được luyện thể bằng Vẫn Lạc Tâm Viêm, nếu không chỉ sợ một lúc sau khi tâm hỏa xuất hiện, cũng giống chiếc áo bào lúc nãy, trực tiếp biến thành bột phấn. Bất quá may mắn, tuy xuất hiện tâm hỏa, nhưng lực lượng nóng bỏng đó đi vào từng ngõ ngách trong cơ thể đem Tiêu Viêm tra tấn làm hắn sống không bằng chết, thậm chí có thể cảm giác thấy máu huyết đang sôi trào, kinh mạch trở nên vặn vẹo. Xương cốt dường như không chịu nổi áp lực này khiến Tiêu Viêm vang lên một tiếng rên rỉ. Cứ theo tình trạng này thì không lâu sau nữa, thì Tiêu Viêm sẽ biến mất khỏi thế giới này. Trong cơ thể, tâm hỏa ngày càng lan ra mãnh liệt.
Mái tóc Tiêu Viêm đột nhiên bốc cháy, đem tất cả mọi thứ trên đầu hắn trở thành bụi phấn, lưu lại một cái đầu trơ trụi như bóng đèn. Đối với mái tóc bị đốt, Tiêu Viêm không có nửa điểm quan tâm, lúc này, hắn cố nén đau nhức toàn thân, khống chế Thanh Liên Địa Tâm Hỏa không ngừng trục xuất tâm hỏa đang lan ra. Nhưng hành động này dường như là vô ích, vẫn Lạc Tâm Viêm tại địa bàn của nó, thực lực thể hiện ngay cả Mỹ Đỗ Toa nữ vương hay Dược lão đều cảm thấy cực kỳ khó khăn, tuy rằng Tiêu Viêm đem toàn bộ lực lượng để áp chế, nhưng chỉ khiến tâm hỏa thêm phần lợi hại hơn, mà xung quanh nơi này độ nóng càng ngày càng cao. Lần này, thật là muốn tiêu đời. Dùng tâm thần nhìn vào trong cơ thể giống như một lò lửa đang bạo động, tinh thần dần dần suy yếu, nội tâm Tiêu Viêm cảm thấy thật vô lực và mệt mỏi. Vẫn Lạc Tâm Viêm cũng không có tỏ ra thương cảm, bởi nó không quan tâm đến cảm thụ của Tiêu Viêm, trái lại nó từ từ gia tăng độ nóng của tâm hỏa, nó tựa hồ cảm giác được chỉ cần một lúc nữa, nó có thể mang Thanh Liên Địa Tâm Hỏa thôn phệ. Lúc Tiêu Viêm rơi vào tuyệt cảnh, thời điểm sắp bị luyện hóa, bên cạnh Mỹ Đỗ Toa nữ vương tựa hồ cũng không tốt lắm, tuy thực lực của bản thân rất cường hãn, nhưng linh hồn hai người đã có khế ước, khiến nàng cảm thấy rất đau đớn, mà sự đau đớn này lại từ phía sâu trong linh hồn tràn ra. Nỗi đau này không kém hơn Tiêu Viêm là bao nhiêu. Thời gian trôi qua, khuôn mặt thống khổ của Mỹ Đỗ Toa nữ vương tựa hồ giãn ra một ít. Trên phía vô hình hỏa diễm, bóng người và xà ảnh dường như bất chi bất giác có dấu hiệu dung hợp. Nhìn tình huống này, tuy rằng Mỹ Đỗ Toa nữ vương đang bị linh hồn dằn vặt, bất quá vẫn Lạc Tâm Viêm dường như đánh lộn, đem linh hồn của Mỹ Đỗ Toa nữ vương cùng Tôn Tiên Mãng chậm rãi dung hợp, tuy quá trình này 10 phần chậm chạp. Bất quá có thể tưởng tượng, khi nàng kiên trì đến khi hai linh hồn triệt để dung hợp, và nàng có thể triệt để nắm trong tay thân thể mình, đến lúc đó hiệu quả khắc chế của Vẫn Lạc Tâm Viêm đối với nàng sẽ tự động tiêu tán. Vẫn Lạc Tâm Viêm tuy rằng có một ít linh trí, nhưng đối với tình huống này cũng không rõ ràng lắm, bởi vậy nó không biết rằng khi nó gia tăng tâm hỏa luyện hóa, lại là lúc nó âm thầm giúp Mỹ Đỗ Toa nữ vương một đại ân. Đương nhiên, đây chỉ là tình cảnh của Mỹ Đỗ Toa nữ vương. So sánh với nó, Tiêu Viêm còn thê thảm hơn rất nhiều, bởi nhiệt độ trong cơ thể liên tục tăng cao, sau một thời gian không lâu, thân thể của hắn sẽ bị độ nóng ở nơi này chậm rãi hòa tan. Khuôn mặt Tiêu Viêm màu đỏ đậm, nhìn qua thật giống người vừa bị lột da, cực kỳ đáng sợ. Mà trong cơ thể độ nóng tăng cao, làm cho làn da dần dần nứt ra, máu huyết tuôn ra, sau một thời gian khiến hắn trở thành một huyết nhân. Bề ngoài cơ thể khiến cho mọi người sợ hãi, trong cơ thể của Tiêu Viêm lại còn thê thảm hơn, kinh mạch bị khô lại nên lại càng vặn vẹo giống như ống nhựa bị đốt, ngoài ra các bộ phận trong cơ thể cũng bị biến dạng nghiêm trọng. Nếu không phải có thêm Thanh Liên Địa Tâm Hỏa nỗ lực bảo hộ, chỉ sợ Tiêu Viêm đã bị nhiệt độ cao làm cho bốc hơi lên rồi. Đương nhiên, trở nên thê thảm không chỉ như thế này thôi. Trong biển đấu tinh, tựa như biến thành chảo lửa tràn đầy nhiệt khí khiến cho đấu khí trở nên sôi trào. Trong, ngoài cơ thể đều trong trạng thái cực kỳ thê thảm, khiến Tiêu Viêm trọng thương, trực tiếp kế cận trạng thái tử vong. Một tia ý thức hỗn độn chậm rãi phiêu đãng, mà khi ý thức tiêu tán cũng là lúc hắn tử vong, đồng nghĩa với việc Vẫn Lạc Tâm Viêm luyện hóa thành công, Thanh Liên Địa Tâm Hỏa trong cơ thể cũng bị nó hoàn toàn thôn phệ. Tựa hồ cảm giác được mục đích của mình đã gần đạt được, Vẫn Lạc Tâm Viêm cũng có chút phấn khởi. Lục Mang yếu ớt nhìn chằm chằm vào huyết nhân Tiêu Viêm. Lục Mang chợt động nhìn những người chung quanh, sau đó độ nóng của tâm hỏa càng trở nên kinh khủng. Lão sư, xin lỗi, ta đã tận lực. Ý thức này càng mơ hồ, làm Tiêu Viêm giống như đi vào một thế giới tràn đầy hắc ám. Tiếng thì thào cực kỳ suy yếu, mang theo đạo ý thức cuối cùng chậm rãi tiêu tán. Khi ý thức của Tiêu Viêm đi qua thế giới hắc ám kia một lúc, thanh liên ở phía dưới đột nhiên tản ra lục mang dường như không chịu được độ nóng từ từ hòa tan. Tốc độ hòa tan tăng nhanh, toàn bộ thanh liên tan thành một viên thanh sắc dịch thể, hướng tới Tiêu Viêm hoàn toàn bao vây. Khi thanh sắc dịch thể bao quanh Tiêu Viêm, nạp giới trên ngón tay có lẽ tại nhiệt độ cao bỗng xuất hiện một khe nhỏ, sau đó nổ tung, tất cả mọi thứ trong nạp giới đột ngột hiện lên. Thanh sắc dịch thể mang toàn bộ vật phẩm từ trong nạp giới bắn ra chậm rãi lưu chuyển, mang tất cả những thứ tạp nham bỏ đi, chỉ để lại toàn bộ dược liệu cùng đan dược. Dịch thể lưu chuyển, dược liệu cùng đan dược trong nạp giới của Tiêu Viêm bị thanh sắc dịch thể chậm rãi hòa tan, từng đạo màu sắc bất đồng do dược thủy hiện lên, khiến thanh sắc dịch thể bị nhuộm bởi nhiều màu sắc khác. Dược liệu cùng đan dược trong nạp giới đều được Tiêu Viêm cất kỹ, nhưng lúc này thanh sắc dịch thể, bởi vì không có linh trí nên không thèm quan tâm đến lý lẽ, tựa như nấu món cơm thập cẩm giống nhau, mang tất cả mọi thứ trộn vào với nhau. Trong chỗ đan dược này, có không ít cao giai đan dược mà, địa linh đan, được dược lão gian khổ luyện chế cũng nằm trong đó, bất quá lúc này nó đã hóa thành một đạo đỏ sậm dược dịch, cùng đủ màu dịch thể kết hợp thành một chỗ. Tất cả những dược liệu cùng đan dược hợp lại cùng một chỗ, đến tột cùng độc dược hay là bổ dược, không ai có thể biết được. Đây cũng chỉ là sự trùng hợp, nhiệt độ cao làm thanh liên hòa tan, nạp giới bị nổ. Sau đó mặc danh kỳ diệu hội tụ, tiếp đó xâm nhập vào cơ thể bị tàn phá như người tàn tật của Tiêu Viêm. Dịch thể loang lổ kia đem Tiêu Viêm bọc lại, không ngừng theo từng lỗ chân lông và miệng vết thương tiến vào trong cơ thể Tiêu Viêm. Dung hợp từ vô số đan dược, dịch thể chảy vào trong cơ thể Tiêu Viêm, di chuyển đến từng bộ vị trong cơ thể Tiêu Viêm. Mà khi chúng thâm nhập, nguyên bản nơi kinh mạch bị hủy, xương cốt bị gãy, chậm rãi nổi lên tia sáng bóng kỳ dị, kinh mạch, xương cốt như đất hạn gặp mưa rào, ngoan cường sinh trưởng. Trong cơ thể Tiêu Viêm đột nhiên nổi lên một tia sinh cơ khiến cho Vẫn Lạc Tâm Viêm chú ý, lập tức lục mang chợt động, tâm hỏa tràn ngập cơ thể Tiêu Viêm, lần thứ hai bộc phát độ nóng kinh khủng. Đột nhiên bạo phát nhiệt độ cao, khiến cho kinh mạch, xương cốt, máu, cơ thể,
lần thứ 2 tiếp tục khô héo, bất quá thời điểm dịch thể loang lổ mạnh mẽ kia trải qua, sinh cơ lần thứ 2 quỷ dị hiện lên. Tâm hỏa không ngừng phá hoại, dịch thể không ngừng chữa trị. Hai thứ đó trong cơ thể Tiêu Viêm không ngừng giằng co với nhau. Mỗi khi tâm hỏa mang kinh mạch, xương cốt, cơ thể đốt cháy, thời điểm gần bạo liệt, dịch thể kỳ dị đó sẽ lập tức xâm nhập, tỏa ra sinh cơ. Sau đó lại lặp lại, tuần hoàn, vĩnh viễn không dừng. Loại giằng co này khiến cơ thể sản sinh đau đớn không người nào có thể chịu được, bất quá Tiêu Viêm đang trong trạng thái chết giả nên không cảm thấy mình đau nhức. Nếu không cho dù dịch thể kia có thể chữa trị thân thể, cái loại đau nhức này có thể khiến hắn bị điên. Vì vậy ở sâu trong mênh mông nham thạch, một đoàn hơi như vô hình hỏa diễm phiêu đãng trong đó, mà ở bên trong một nam, một nữ, đều được bao quanh, chậm rãi lột xác. Loại lột xác này cực kỳ chậm chạp, hơn nữa cũng không ai biết sẽ có thể duy trì liên tục bao lâu, có thể 1 tháng, có thể nửa năm, có thể 1 năm, cũng có thể lâu hơn. Bất quá có một điểm không thể nghi ngờ, nếu bọn họ tại đây có thể chịu đựng, khi tỉnh lại chắc chắn sẽ là thoát thai hoàn cốt. Lột xác đang tiến hành một cách chậm chạp. Đến đây là hết tập 43 của bộ đấu phá thương khung, hãy đăng ký kênh để nhận thông báo sớm nhất cho tập tiếp theo nhé.